Cabin crew, we seated for landing. Thưa quý khách, máy bay của chúng ta chuẩn bị hạ cánh. Một lần nữa, quý khách vui lòng kiểm tra và cài chặt dây an toàn. Quý khách lưu ý không lấy áo phao ra khỏi vị trí khi không có thông báo của tiếp viên. Xin cảm ơn. Ladies and gentlemen, we will be landing in a few minutes. Once again, please check that your seatbelt is firmly fastened. Please be informed that passengers are not to remove the life vest from its location unless instructed by cabin crew. Thank you. Máy bay chúng ta vừa hạ cánh xuống sân bay quốc tế Nội Bài, Hà Nội. Giờ địa phương bây giờ là 9 giờ 10 phút. Máy bay chúng ta đáp sớm 10 phút trước giờ chỉ định hạ cánh. Nhiệt độ bên ngoài vào khoảng 20 độ C. Quý khách vui lòng vẫn cứ yên tại chỗ với dây cánh an toàn được cài chặt cho đến khi máy bay dừng hẳn và đèn tín hiệu cài dây an toàn được tắt. Lưu ý không sử dụng điện thoại di động trong lúc này. Quý khách cẩn thận khi mở ngăn hành lý phía trên và đừng quên gì trước khi rời khỏi máy bay. Thay mặt cho hãng hàng không Vietjet, chúng tôi rất hân hạnh được phục vụ quý khách và mong rằng sẽ đón tiếp quý khách trên những chuyến bay tới. Nếu quý khách cần sự trợ giúp, xin vui lòng liên hệ nhân viên mặt đất tại sân bay. Để cập nhật thông tin về lịch bay, điểm đến, các chương trình khuyến mãi, quý khách vui lòng truy cập vào trang web www.vietjet.com hoặc số điện thoại đặt giữ chỗ 19001886. Xin cảm ơn và kính chào tạm biệt. Ladies and gentlemen, welcome to Nobai International Airport, Hanoi. The local time is 9 a.m. We have landed 10 minutes ahead of schedule. And the outside temperature is around 20
degrees Celsius. Please remain seated with your seatbelt fastened until the aircraft has completely stopped and the passenger side has been turned on. Ensure all mobile phones are still off. To take care when opening the overhead lockers before leaving the aircraft, please ensure that you have all your belongings with you. On behalf of VietJet, we would like to thank you for traveling with us today and we look forward to seeing you on board again soon. If you need any assistance upon arrival, please contact our rep staff. For more information about our schedules, destinations, latest promotions, booking and purchasing tickets, please visit our website at worldwideweb.vietjetair.com or contact our nationwide call center at 19001886. Thank you and bye. Kính thưa quý khách, chào năm đường bay mới Cần Thơ đến Nha Trang, Đà Lạt, Vinh, Hải Phòng, Thanh Hóa. Và mừng lễ hội Songkran Thái Lan, VietJet dành tặng 3 ngày vàng siêu khuyến mại từ 3 tháng 4 đến 5 tháng 4 2019 với 1.230.000 vé siêu tiết kiệm chỉ từ 0 đồng tại website vietjetair.com. Vé khuyến mãi áp dụng cho tất cả các đường bay nội địa Việt Nam và các đường bay từ Việt Nam đến Thái Lan và nội địa Thái trong khung giờ vàng 12 giờ đến 14 giờ mỗi ngày. Để biết thêm thông tin chi tiết, quý khách vui lòng truy cập vietjetair.com để bay là rất hay và nhận khuyến mãi mỗi ngày vào giờ vàng cùng VietJet. Xin cảm ơn. Ladies and gentlemen, to celebrate 5 new cruise Cảnh, dưới, Nha Trang, Đà Lạt, Vinh, Hải Phòng, Thanh Hóa, and happy Songkran in Thailand from April 3rd to April 5th. VietJet offers 1,230,000 promotion tickets from just $0 at vietjetair.com. Promotional tickets are applied to all VietJet Vietnam domestic routes or routes from Vietnam to Thailand and Thailand. Domestic cruise is a special promotion from 12 p.m. to 2 p.m. For further information, kindly visit website vietjetair.com to enjoy flying and avoid our VietJet latest incredible daily promotion. Thank you.